phật tử đại bồ tát biết như lai xuất hiện liền biết vô lượng vì biết thành tựu vô lượng hạnh liền biết rộng lớn vì biết khắp cùng mười phương liền biết không đến đi vì biết lìa sinh trụ diệt liền biết không làm không chỗ làm vì biết lìa tâm ý thức liền biết không có thân Vì biết như hư không, liền biết bình đẳng Vì biết tất cả chúng sinh đều vô ngã, liền biết vô tận Vì biết khắp tất cả cõi không cùng tận, liền biết không thối chuyển Vì biết hết thủa vị lai không đoạn tuyệt, điển biết không hoại vì biết trí như lai không đối đãi điển biết không hai vì biết bình đẳng quán sát hữu vi và vô vi điển biết tất cả chúng sinh đều được lợi ích vì nguyện xưa hồi hướng nên tự tại đầy đủ bấy giờ đại bồ tát phổ hiền muốn thuật lại nghĩa này bèn nói bài kệ rằng thập lực đại hùng vô thượng nhất ví như hư không chẳng gì bằng, cảnh giới rộng lớn không thể lường, công đức bậc nhất vượt thế gian, công đức thập lực vô biên lượng, tâm ý suy lường không đến được, một pháp môn của đức thế tôn, chúng sinh ước kiếp không biết được, mười phương cõi nước nghiền làm bụi, hoặc có toán số biết số bụi, lượng công đức một lông của Phật ngàn vạn ước kiếp nói không hết, nhưng người cầm thước lường hư không, lại có người theo đếm số đó, bờ mé hư không chẳng thể được. Cảnh giới như lai cũng như vậy. hoặc có người trong khoảng sát na đều biết tâm chúng sinh ba đời, như trải số kiếp đồng chúng sinh, không biết được một niệm tánh Phật. ví như pháp giới khắp tất cả không thể thấy lấy làm tất cả, cảnh giới thập lực cũng như vậy. Khắp hết tất cả chẳng tất cả chân như lìa vọng luôn tịch tĩnh không sinh không diệt khắp cùng hết cảnh giới chư Phật cũng như vậy khắp trong ba đời đều vô ngại pháp tánh không làm không biến đổi giống như hư không vốn thanh tịnh tánh tịnh Chư Phật cũng như vậy bổn tánh vô tánh lìa có không pháp tánh chẳng ở tại lời nói không nói lìa nói luôn tịch diệt tánh cảnh giới thập lực cũng vậy tất cả văn từ chẳng làm được biết rõ các pháp tánh tịch diệt như chim bay không chẳng dấu vết dùng nguyện lực xưa hiện xác thân khiến thấy như lai đại thần biến